Bắt giữ đối tượng đâm gục tài xế Grab để cướp của ở Hà Nội. Chiều ngày 25 tháng 7, theo nguồn tin của phóng viên từ phòng cảnh sát hình sự PC02, thì công an thành phố Hà Nội cho biết đơn vị này đã bắt được đối tượng đâm tài xế Nguyễn Văn Quyết, sinh năm 1984, quê ở Yên Bái, xảy ra vào rạng sáng ngày 19 tháng 7 tại đê sông Đuống, xã Yên Viên, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội. Gây án để lấy tiền chơi game. Chiều ngày 25 tháng 7 thì thông tin với phóng viên thì cán bộ thuộc phòng cảnh sát hình sự PC02 thành phố Hà Nội cho biết vào 20 giờ tối ngày hôm qua ngày 24 tháng 7 thì phòng PC02 đã bắt giữ được các đối tượng Giàng Xeo Diu sinh năm 2002, dân tộc Mông, trú ở xã Pha Long, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai, và Nguyễn Văn Sơn sinh năm 1997, trú ở xã Hoàng Thanh, huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang. Ngay sau khi xảy ra sự việc thì Ban Giám đốc Công an thành phố Hà Nội đã chỉ đạo phòng PC02 và Công an huyện Gia Lâm khẩn trương điều tra làm rõ vụ việc. Và theo kết quả điều tra thì Giàng Xeo Diu và Lưu Ngọc Vĩ sinh năm 2003, trú ở xã Thuận Thành, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình, lang thang tại khu vực bến xe Mỹ Đình. Do cần tiền để chơi game và tiêu xài thì Diu đã mua một con dao kiểu dao gấp dài khoảng 20 cm đứng tại cổng bến xe Mỹ Đình và bàn bạc thống nhất với Vĩ đi cướp xe ôm. Vào khoảng 10 giờ 30 ngày 19 tháng 7, tại khu vực đường Tôn Thất Thuyết, quận Cầu Giấy, Diu và Vĩ thuê anh Quyết chở đến khu vực cầu Phù Đầm, Gia Lâm với giá là 250.000 đồng. Anh Quyết đồng ý và điều khiển xe máy biển kiểm soát 29T1 37112 chở Diu và Vĩ di chuyển theo đường Phạm Hùng, Nguyễn Xiển, Linh Đàm, cầu Thanh Trì, cầu Phù Đồng, cầu Đồng Xép, Từ Sơn và Bắc Ninh. Khi đến khu vực đền Đô thì Vĩ và Diu yêu cầu anh Quyết chở tới Dương Hà để gặp bạn. Đến đoạn đường đê sông Đuống, xã Yên Viên, huyện Gia Lâm, Hà Nội thấy vắng người thì Diu yêu cầu anh Quyết dừng xe. Tại đây thì Vĩ dùng hai tay ôm chặt anh Quyết để Diu rút dao đâm nhiều nhát liên tiếp vào vùng bụng và ngực anh Quyết. Sau đó thì Vĩ lấy ví trong túi quần của anh Quyết. Diu lấy chiếc xe máy bỏ chạy về hướng đê Bắc Giang theo đường 1A cũ. Sau đó thì Diu chở Vĩ về xã Hoàng Linh, Việt Yên, Bắc Giang thuê nhà nghỉ, mua quần áo mới, vứt dao, vứt quần áo cũ mặc khi gây án, rồi cầm cố chiếc xe máy được 4,5 triệu đồng. Sau đó khi Diu và Vĩ chia nhau số tiền cầm cố xe cướp được, đến 12 giờ ngày 19 tháng 7 thì cả hai đi xe khách trở về Hà Nội, ăn ngủ tại quán game khu vực gần bến xe Mỹ Đình. Và tại đây thì Vĩ kể lại cho Sơn nghe việc Diu và Vĩ cướp tài sản như nội dung nêu trên. Đến ngày 24 tháng 7 thì PC02 đã bắt giữ Diu và Sơn. Riêng Vĩ hiện thì đang bỏ trốn. Hiện PC02 và Công an huyện Gia Lâm đang tiếp tục phối hợp truy bắt các đối tượng bỏ trốn và lập hồ sơ xử lý theo đúng quy định của pháp luật. Nạn nhân đã tỉnh táo. Liên quan đến tình hình sức khỏe của anh Quyết thì trao đổi với phóng viên sáng ngày 25 tháng 7, chị Nguyễn Thị Phượng là vợ của anh Quyết cho biết chồng chị đã tỉnh táo nhưng do vết thương còn đau nên chưa nói chuyện được. Hiện tại thì anh vẫn đang được điều trị tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức. Được biết rằng anh Quyết là trụ cột chính trong gia đình. Mỗi tháng anh này chi tiêu rất tiết kiệm để có tiền để có thể gửi về cho vợ nuôi hai con ăn học, một bé học lớp 8 và một bé học lớp 9. Và trước kia anh Quyết làm lao động tự do, thu nhập rất bấp bênh. Nên hơn một năm trước thì anh Quyết đã mua lại chiếc xe Way biển kiểm soát là 29T1 37112 xuống Hà Nội làm lái xe công nghệ cho hãng Grab. Tài xế Grab bị cướp đâm nguy kịch bên đê sông Đuống đã tỉnh lại. Nam tài xế Grab Bike bị hai đối tượng đâm nhiều nhát rồi cướp đi chiếc xe máy khi chở khách trong đêm ở đê sông Đuống vừa tỉnh lại ngày hôm qua. Trao đổi với phóng viên chiều ngày 24 tháng 7, chị Nguyễn Thị Phượng, vợ tài xế Grabbuy Nguyễn Văn Quyết cho biết chồng chị đã qua khỏi cơn nguy kịch và đã tỉnh lại. Anh ấy vẫn chưa nói được và liên tục chỉ vào vết thương ở ngực với nét mặt rất đau đớn. Chị Phượng nức nở. Và chị Phượng kể lại rằng vào rạng sáng ngày 19 tháng 7, khi đang ở nhà thì chị nhận được một cuộc điện thoại của chồng. Và khi vừa bắt máy, chị Phượng chỉ nghe thấy tiếng mọi người hô cứu người. Và theo chị Phượng thì lúc đó máy chồng mình cũng đã gần hết pin. Chồng tôi bảo rằng vợ ơi anh bị cướp hết rồi. Chúng nó đâm anh nhiều nhát lắm, anh đau lắm, anh đang ở đê của cầu sông Đuống. Chồng tôi nói vậy rồi tắt máy. Tôi gọi lại nhưng khi đó máy của chồng thì thuê bảo. Và ngay xong điện thoại của chồng, khi đó ở nhà thì có ông bà với hai đứa con. Thế là tất cả lên xe đi về Hà Nội hết. Chị Phượng bàng hoàng nhớ lại giây phút kinh hoàng. Vợ nam tài xế Grab cũng chia sẻ anh Quyết là lao động chính trong gia đình. Chị ở cùng bố mẹ chồng ở nhà nuôi hai con nhỏ. Anh Quyết xuống Hà Nội chạy xe ôm, hàng tháng gửi tiền về cho vợ con sinh hoạt hàng ngày.
Mỗi tháng thì số tiền kiếm được thì anh giữ lại một ít, còn đâu thì gửi hết về cho tôi để nuôi các con. Tôi ở nhà chỉ có làm công việc ở trên đồi và chăm sóc hai cháu. Và xuống dưới Hà Nội kiếm tiền thì chồng tôi một ngày chỉ dám ăn 2 bữa. Và từ hôm xảy ra sự việc đến giờ thì tôi cứ thấp thỏm ở bên ngoài phòng bệnh và không dám đi đâu. Chị Phượng chia sẻ thêm với nhóm phóng viên. Và được biết sau khi bị cướp đâm trọng thương ở ngay trong đêm thì ban đầu đã không có ai giúp đỡ đưa tài xế này đi cấp cứu. Và phát hiện ra sự việc ở trên, chị Nguyễn Thị Kim Nhung, 44 tuổi, ở Yên Thường, Gia Lâm, Hà Nội, đã chở nạn nhân đi cấp cứu, khiến rất nhiều người cảm phục. Và nói về người phụ nữ này thì bố của anh Quyết kể lại rằng cô Nhung không phải là người quen biết với gia đình, nhưng thấy trường hợp bị thương nên chị đã sẵn sàng giúp đỡ đưa con tôi vào viện cấp cứu. Chúng tôi có ý muốn trả tiền xe chở nhưng cô Nhung không lấy. Thậm chí cô ấy còn bỏ thêm 5 triệu đồng tiền mặt giúp đỡ gia đình để đóng tạm viện phí. Cô ấy là người như đã sinh ra con tôi một lần thứ hai, và nếu không có cô ấy thì con tôi đã chết mất rồi. Và lúc nói chuyện trực tiếp với cô Nhung, gia đình chỉ biết cảm ơn và nước mắt cứ chảy ra và cũng chẳng biết nói gì. Chị Phượng, vợ của anh Quyết, cũng cho biết thêm vào tối ngày hôm kia, ngày 22 tháng 7, thì chị Nguyễn Thị Kim Nhung lại tiếp tục vào thăm anh Quyết và trao 10 triệu đồng tiền của chị ấy giúp đỡ gia đình. Và nhờ có chị Nhung thì nhiều người đã biết đến và giúp đỡ gia đình tôi hơn. Tôi rất biết ơn chị Nhung và các nhà hảo tâm rất nhiều. Hiện tại thì cơ quan công an vẫn đang khẩn trương điều tra và truy bắt các đối tượng gây án. Và trò chuyện với nhóm phóng viên thì chị Nguyễn Thị Kim Nhung cho biết đây là lần thứ hai chị cứu giúp người bị tai nạn trên đường khi chưa có lực lượng chức năng và xe cứu thương được đến hiện trường. Người phụ nữ này cũng cho biết rằng khi gặp người đi trên đường không may bị nạn, mình cứu giúp họ là việc rất tốt nên phải làm. Người ta bảo với tôi rằng cứu người như vậy hay bị vạ lây, nhưng tôi nói lại với họ rằng tôi vạ lây thì tôi không sợ, mình có làm gì sai đâu mà sợ. Và nếu sau này có gặp 10 trường hợp như thế thì tôi cũng sẵn sàng cứu giúp họ mà không phải lo sợ gì cả. Chị Nhung bày tỏ quan điểm của mình.